Xin chào mọi người, chúng ta cùng nhau tìm hiểu kiến thức tổng quan về trí tuệ nhân tạo nhé. Vào bài luôn thôi nào. Bạn hẳn đã quen với cảm giác bị vùi lấp dưới vô số tài liệu, phải phân loại email, lặp đi lặp lại những công việc giống hệt nhau mỗi ngày. Mặc dù mọi người thường hình dung trí tuệ nhân tạo, AI, như một thứ gì đó bước ra từ phim khoa học viễn tưởng, nhưng thực tế lại gần gũi hơn rất nhiều. Làm việc với AI giống với việc thuê một nhân viên ảo làm việc không biết mệt mỏi với tốc độ chớp nhoáng. Cần nhớ rằng nhân viên này không có suy nghĩ của con người hay hiểu biết về cách làm việc của bạn. Nó bắt đầu như một tờ giấy trắng. Bạn không cần phải là lập trình viên để sử dụng. Bạn chỉ cần kỹ năng quản lý để đưa ra các chỉ thị từng bước rõ ràng cho một trợ lý luôn hiểu theo đúng nghĩa đen. Để hiểu tại sao AI lại hiểu theo nghĩa đen, ta phải xem cách nó nhìn nhận thế giới. Máy tính không thể đọc ngôn ngữ của con người hay nhận diện các vật thể theo cách chúng ta làm, mà nó chuyển đổi mọi thứ bạn cung cấp, từ văn bản, âm thanh hay hình ảnh, sang ngôn ngữ nền tảng toán học và dữ liệu. Nó nhìn thấy một thế giới được tạo nên từ các con số, được sắp xếp trong những ma trận lưới khổng lồ. AI dùng các công thức toán học quét các ma trận nhằm tìm kiếm các quy luật. Nó không biết con mèo là gì. Nó chỉ biết rằng một số cấu trúc số học nhất định thường xuất hiện cùng nhau khi nhắc đến con mèo. Nghĩa là trí thông minh của hệ thống được định hình bởi thông tin mà nó được nạp vào trong quá khứ. Khả năng hữu ích của nó ngày mai phụ thuộc vào chất lượng dữ liệu ngày hôm qua. Trước đây, máy tính tuân theo một bộ quy tắc nghiêm ngặt do con người viết ra. Với AI, chúng ta đã đảo ngược logic đó. Chúng ta cung cấp cho máy tính hàng triệu ví dụ và để nó tự tìm ra các quy tắc. Quá trình học từ các ví dụ thay vì từ một bộ quy tắc được gọi là học máy. Đối với những bài toán có độ phức tạp cao như dịch thuật hay xe tự hành, chúng ta tiến tới một nền tảng sâu hơn, học sâu. Học sâu sử dụng các mạng thần kinh nhân tạo. Các hệ thống này mô phỏng các tầng của não người, truyền tải thông tin qua nhiều cấp độ để tìm ra các mối liên hệ tiềm ẩn. Bằng cách chạy dữ liệu qua các tầng này hàng ngàn lần, AI có thể tự phát hiện lỗi sai và tinh chỉnh logic, cho phép nó thông minh và chính xác hơn sau mỗi lần huấn luyện. Để giao tiếp với các hệ thống này, ta dùng xử lý ngôn ngữ tự nhiên. Hãy coi đây là một lớp phiên dịch, chuyển hội thoại của chúng ta thành toán học mà máy tính hiểu được. Đây là lõi của các mô hình ngôn ngữ lớn như Gemini. Bằng cách tính toán quan hệ giữa hàng triệu từ ngữ, AI dự đoán chính xác từ nào sẽ xuất hiện tiếp theo để đưa ra câu trả lời chính xác. Dù việc trả lời câu hỏi đã rất hữu ích, lĩnh vực này hiện đang tiến tới một thứ mạnh mẽ hơn nhiều, các AI agents. Chúng vượt xa các cuộc hội thoại đơn thuần và có khả năng tự mình hành động. Một agent tiếp nhận yêu cầu của bạn, lập kế hoạch, sử dụng các công cụ như trình duyệt web để hoàn thành công việc và tự kiểm tra lỗi trước khi hiển thị kết quả. Sự chuyển dịch này biến AI từ một công cụ tham khảo thành một nhân sự chủ động có khả năng tự hoàn thành toàn bộ nhiệm vụ. Vấn đề là bạn đưa một mệnh lệnh mơ hồ cho nhân viên chỉ hiểu nghĩa đen, kết quả đầu ra sẽ chung chung. Để khai thác tối đa các công cụ này, bạn cần một kỹ thuật gọi là kỹ thuật câu lệnh. Không cần biết code, bạn chỉ cần làm theo 4 bước. 1. Gán cho AI một vai trò cụ thể, ví dụ một luật sư doanh nghiệp chuyên nghiệp. 2. Cung cấp thông tin bối cảnh, ví dụ bạn đang xem xét một hợp đồng xây dựng. 3. Đưa ra một mệnh lệnh rõ ràng như yêu cầu AI đánh giá tính tuân thủ pháp lý dựa trên luật hiện hành. 4. Output, định nghĩa chính xác kết quả trình bày như thế nào, ví dụ hiển thị các phát hiện dưới dạng bảng biểu đơn giản. Thành thạo 4 bước này là cách hiệu quả nhất để biến một hộp đen AI chung chung thành một chuyên gia đặc thù hiểu chính xác nhu cầu của bạn. Khi áp dụng phương pháp giao tiếp có cấu trúc này vào các tác vụ quy mô lớn như phân loại hàng trăm tài liệu cùng lúc, kết quả mang lại vô cùng kinh ngạc. Bộ khung này đã cho phép con người nén 3 ngày làm việc cực nhọc xuống chỉ còn 2 giờ xử lý. Đó là thời gian và năng lượng tinh thần mà bạn dành được để dành cho những phần việc mang tính sáng tạo mà AI không thể đảm nhận. Tổng kết, bạn không cần phải hiểu các phép toán phức tạp để bắt đầu. Hãy đăng nhập vào một công cụ cơ bản như Gemini và bắt đầu thực hành ngay việc quản lý trợ lý ảo của mình. AI sẽ không thay thế con người, nhưng những người biết cách quản lý hiệu quả các trợ lý AI chắc chắn sẽ nắm giữ lợi thế cạnh tranh.